Đúng rồi, anh trời. Dục ghê. Bài thể dục buổi sáng đâu có nghe bài đó. Còn cái tở, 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 có bao nhiêu chữ T hả? Chữ tay. Chữ tay. Chữ tay hả? Chưa, hai tay lên trời. Ai ở miền Trung mà hồi nhỏ không ở? Quê gốc rồi, mất gốc rồi. Không treo mà khóc. À, cái trần nhà. Lớn lớn lớn. Thì có thể nào hát tặng cho Việt Hương một cái bài hát nào có dính cái trái cây được không? Đầu từ Hiếu đi. Trái cây hả? Thì nói cái không cái gì cũng được mà. Có một bài cái hát gì? Mà hát lên một chùm cây luôn. Má trồng toàn những cây dế tương. Nào là bông, là hoa, là lúa. Còn ba chồng những toàn cây dế sờ. Cây dù xì, cây là có gai. Cái gai bưởi đụng vào là chảy mau. Trái sầu riêng rớt xuống là đậu ô. Nhựa hột điều dính vào là rất nao. Cây dừa cao, eo ôi ôi là cao. Bốn trái đó. Ngày em đi con tim tôi như thắt lại, giọt nước mắt cô nén trong lòng, gạt bỏ đi tình yêu bao năm mà ta đắm say, tự trách tim mình sao lại yêu ai quá nhiều, để đến bao anh chị ai, bao anh chị ai. Dạo này mình có hát bài Con Đường Mưa không? Dạ có. Hát hát đoạn mưa mưa đó nghe. Câu trả lời chắc em biết được. Đó. Trời bầu trời ở đây nè. Bao mái lầu chìm trong bóng đêm. La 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 la. Đời đẹp quá. Còn bây giờ em hát đi Hiếu. Có hai mùi chôm chôm. Có hai mùi chôm chôm. Em cái gì, em là cô gái bán chôm chôm. Nhớ mùa chôm chôm, chôm chôm trước chôm. Mùa chôm chôm chín. Mùa chôm chôm kỷ niệm. Mùa chôm chôm kỷ niệm. Nói chung là em chỉ nhớ một hai câu thôi. Nhớ mùa chôm chôm trước. Mùa chôm chôm kỷ niệm. Biết bao nhiêu là tình cũ. Hả? Ủa vậy? Tình không có bán chôm chôm. Từ nay trở đi cái bà bán chôm chôm sẽ không còn yêu quý em nữa. Nhớ mùa chôm chôm trước. Mùa chôm chôm kỷ niệm. Biết bao nhiêu nồng thắm. Em ơi, em hát xong chị muốn bỏ ăn chôm chôm. Thì cái thích ăn chôm chôm á. Mà nó ra cũng chôm chôm. Chôm chôm ế chị ơi. Chôm chôm mà héo mà đem tươi luôn á Hiếu. Linh ơi, em hát một cái trái gì cho nó tươi lên lại coi. Trời ơi, cái trái gì mà héo queo vậy? Trời ơi, em chỉ biết mỗi cái bài nãy chị hát đó. Ủa vậy hả? Lại hát bài khác đi. Hát bài khác đi. Bài gì anh ca sĩ anh biết hát nhiều nhắc em đi. Trái tim cũng được mà. Được. Ờ, trái tim đi em. Trái tim một này đó. Là của chị. Quả mong tàn. Trái là được. Bay dưới trời xanh. Quá chính xác. Ok, rồi, bây giờ sau khi các bạn hát xong, tôi mới quyết định là các bạn đừng có nên suy nghĩ về những cái trái các bạn đang hát. Cẩm Linh, xứng xác trong câu này. Là câu trả lời chính xác.